Chào các bạn đã quay trở lại với cái kênh Thanh Cooking, món chay ngon đó các bạn. Rồi nè các bạn, cái xong rồi nè các bạn, đây là cái món khô bò của mình làm từ sớm vậy này ha. Đây là cái thành phẩm của mình nè các bạn thấy cái hấp dẫn ha. Cái này thì nó cái vị nữa thì mình ăn nó vừa ăn ha các bạn, nó hơi cay cay ha. Nó hơi ăn cũng rất là vừa miệng. Cái món này mình có thể ăn chơi ha, các bạn có thể trộn với rỗi đồ ăn cũng rất là ngon. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình. Chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ với tất cả các bạn cái món là khô bò chay ha. Món khô bò nhưng mà mình làm chay từ nguyên liệu từ những cái chân nấm này nè các bạn. Đây là những cái chân nấm hương ha, nó khô như thế này nè các bạn. Thì gia vị tiếp theo thì mình sẽ có đây là bột ớt ha, tương ớt, nửa muỗng cà phê bột ngọt nha các bạn, 1 muỗng cà phê ngũ vị hương. Các bạn có thể sử dụng cái này mình sử dụng có 100g thôi các bạn, cho nên mình sẽ sử dụng một gói ngũ vị hương là tương đương với lại 1 muỗng cà phê ha. Ở đây là mình sử dụng 1 muỗng canh nước mắm ngon nha, nước mắm chay các bạn. Đây là đường, mình sẽ lát nữa mình cũng sử dụng 1 muỗng luôn. Tiếp theo thì mình sẽ có đây là 3 cây sả ha, những tép tỏi, 4 tép tỏi và 2 trái ớt các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ vô bếp làm các bạn. Những cái núm này nè các bạn các bạn để vô trong nước ấm ha, các bạn ngâm cho mình khoảng 2 tiếng. Và mình lưu ý với các bạn nha, những cái chân núm này nè, các bạn lựa những cái chân núm khô mà ngon á thì nó trắng như thế này nè các bạn. Nó trắng như thế này thì những cái chân núm mình nó mới ngon. Đúng không? Rồi bây giờ thì mình đã ngâm sẵn rồi đó các bạn. Đó, mình ngâm sẵn cho nó mềm như thế này nè. Giờ mình sẽ đem đi luộc nha. Bắt lên cái bếp cho mình một cái nồi nước nha. Cái này mình luộc ít cho nên mình chỉ sử dụng khoảng nửa lít nước là được rồi đó các bạn. Các bạn có thể xài nước lọc ha, hoặc là cái nước dừa tươi của mình cũng được. Rồi mình sẽ cho núm vô đây để mình luộc nha. Các bạn để núm vào trong nồi thì các bạn luộc cho mình khoảng từ 15 đến 20 phút nha các bạn, cho cái núm mình nó mềm ha, với lại nó giảm bớt cái mùi hôi của núm đó các bạn. Mình đợi mình luộc núm nha, thì mình sẽ đi xắt tỏi nha các bạn. Mình băm tỏi các bạn băm tỏi cho thiệt nhuyễn cho mình ha. Rồi giờ tỏi thì mình đã xắt xong rồi đó các bạn. Giờ mình để nó ra một cái dĩa ha. Mình sẽ bằm ớt luôn. Ớt thì các bạn cũng bằm nhuyễn như vậy luôn. Rồi bây giờ mình đã luộc được 20 phút rồi đó các bạn. Giờ mình sẽ tắt bếp ha. Quên nói với các bạn nữa, trong lúc mà mình luộc thì mình sẽ dần vô đây một ít muối nha, một xíu muối thôi các bạn. Mình sẽ vớt nó hết ra nha. Các bạn vớt hết nó ra rồi các bạn để cho nó nguội nha. Nó ráo nước vào cho nó nguội luôn.
để cho nó thiệt nguội các bạn. Trong thời gian mà mình đợi núm nó nguội hẳn đi các bạn, giờ mình sẽ xắt những cái cọng sả này ra nha. Các bạn đập những cái cây sả này nè, nó mềm bớt đi ha. Cho nó các bạn đập thì nó tạo cái mùi hương sả nó thơm hơn. Rồi bây giờ mình sẽ xắt những cái cọng này ra luôn. Cắt ra nha các bạn cắt cho nó ngắn ngắn như thế này nè. Mình chỉ xài ít sả thôi, mình chỉ xài bao nhiêu thôi các bạn, rồi mình xé nó ra nha. Các bạn chẻ nó nhỏ ra. Để các bạn cái phần sả này mình đã đập cho nó nát ra như thế này ha. Đó các bạn. Rồi bây giờ mình coi coi núm của mình nó nguội chưa nha. Rồi nè các bạn, những cái chân núm của mình nó đã nguội vậy ha. Mình cũng đã vắt nước cho nó thiệt là ráo rồi nè các bạn. Các bạn vắt cho nước cho thiệt là ráo luôn nha. Coi các bạn lật những cái chân núm của mình lên á, các bạn thấy nó vẫn còn những cái đen đen như thế này nè, thì mình cắt bỏ nha. Rồi giờ mình đã cắt những cái chân nó ra, những cái đen nó bỏ rồi đó các bạn. Giờ các bạn sẽ xé nó ra nè. Xé nó ra nhỏ vậy nè các bạn. Đó, các bạn xé ra cho nó nhỏ nhỏ như thế này ha. Cho vừa cái lát nữa mình xào nó còn săn lại á các bạn. Các bạn xé ra nhỏ như thế này thì xong thì các bạn để vô cái cối á, hoặc là để vô cái gì đó các bạn đâm nó ra nha, đâm cho nó mềm ra các bạn. Giờ mình đã xé xong nó hết rồi các bạn, mình sẽ cho vô một cái thau nha, để mình đâm nó ha. Các bạn đâm cho nó mềm nha các bạn, đâm cho nó tơi ra. Rồi các bạn, mình đã giã nó tơi như thế này rồi ha. Các bạn bắt đầu mình sẽ ướp nha. Đây là ngũ vị hương rồi các bạn. Mình sẽ cho một muỗng thôi ha, một muỗng ngũ vị hương, cái muỗng lớn này các bạn. Mình sử dụng cái muỗng nhỏ cho nên mình sẽ sử dụng một muỗng luôn ha, bột ngọt. Hai muỗng bột ớt nha các bạn. Mình sử dụng đường ha, là dùng bằng cái muỗng này luôn. 2 muỗng đường nha các bạn. Hai muỗng nước mắm chai luôn. Đây là tương ớt, mình cũng sử dụng 2 muỗng luôn các bạn. Tiếp tục tỏi thì mình đã băm xong và mình sẽ cho vô đây một nửa ha các bạn, để mình ướp cho nó thơm ha. Còn có phần ớt này thì một lát nữa mình để sau. Cái phần sả này thì mình sẽ cho vô đây luôn.
Rồi bắt đầu mình sẽ trộn nó lên nha. Các bạn trộn cho nó đều lên ha, cho nó thấm đều gia vị nha các bạn. Thì các bạn đợi trộn như thế này, rồi các bạn để khoảng chừng 5 đến 10 phút ha, cho nó thấm gia vị thì bắt đầu mình đem xào nha các bạn. Bạn bắt cái chảo lên bếp ha, cho cái chảo nóng thì mình sẽ cho dầu vô nha các bạn. Mình đợi cho dầu mình nóng ha, thì mình sẽ cho cái phần tỏi này vô. Mình quên nữa, mình nói với các bạn là nếu mà các bạn nào mà thuần chay á thì có thể thay thế tỏi này bằng hành bô rô nha. Mình khử cho nó thơm đó các bạn. Rồi bây giờ tỏi mình đã vàng và thơm mà mình sẽ thả cái phần này vô nha các bạn. Bạn xào ha, xào cho đến khi cái phần thịt cái khô bò này của mình, chân nấm này của mình nó khô luôn nha các bạn. Các bạn mà muốn cái màu nó lên đỏ đẹp hơn ha thì các bạn sẽ cho thêm tương ớt vô đây nha. Rồi mình sẽ cho thêm tương ớt vào đây các bạn. Mình sẽ cho thêm 3 muỗng nữa. Các bạn nào ăn cay được nhiều thì để thêm tương ớt, còn không ăn cay được nhiều thì các bạn đừng để vô thêm nha. Các bạn để vô thêm thì nó sẽ cay á. Các bạn để lửa nhỏ lại ha, lửa vừa vừa được rồi các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho cái phần ớt này vô luôn đây. Thì các bạn xào như thế này nha, cho đến khi nào mà cái chân nấm của mình nó khô thì khô nha. Các bạn để lửa riu riu thôi, đừng có quá lớn nè. Các bạn để lửa lớn quá thì mình xào nó rất là dễ bị khét, mà nó không có khô cái chân nấm của mình nữa các bạn. Mình đã cái chảo khô bò của mình giờ thì nó như thế này thì đã được rồi nè các bạn. Các bạn tắt bếp ha, nó đã khô lại rồi nè. Bạn thấy cái màu nó rất là bắt ha, nó màu vàng tự nhiên rất là ngon các bạn. Cái này thì các bạn có thể ăn chơi ha, hoặc là các bạn có thể trộn gỏi đồ rất là ngon nha. Giờ thì cái món khô bò của mình thì giờ nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.